Bên trên có người. Bảo vệ mục tiêu. Rõ. Chết rồi. Vân Hoàng Thâm nổi điên chỉ vì có người chết sao? Phó trạm trưởng, trong lòng tổ trưởng không vui. Có người chết thì ai mà vui được chứ? Thật chẳng ra làm sao. Trạm trưởng Kha và phó trạm trưởng Chu đã bồi dưỡng được một hạt giống tốt đấy. Ông Thi, ông chê cười rồi. Tôi không dám kể công. Tất cả là do trạm trưởng quý trọng người tài. Bây giờ bên ngoài đã an toàn, ông có thể đi ra ngoài rồi. Mời ông Thi. Không sợ trời, không sợ đất. Ra ngoài đi. Mục tiêu của họ không phải em. Em sẽ không gặp nguy hiểm đâu. Xin lỗi, không bắt được Tông Phương. Không sao, chắc chắn chúng ta sẽ nghĩ ra cách khác. Hóa ra anh cũng có điểm yếu. Ai là tiên sinh? Tôi hiểu rồi. Cả hai người đều là tiên sinh. Nói chính xác hơn thì hai người hợp lại với nhau mới là tiên sinh. Xem ra trong hai người họ, một người giữ danh sách điều động nhân sự, một người giữ mật hiệu liên lạc. Dù thiếu ai trong hai người thì cũng không thể nào tìm ra danh sách điều động nhân sự. Vì hai người là chị em sinh đôi. Hai người trông giống hệt nhau. Nếu công khai ngồi trên một con tàu, là giả vờ như không quen biết nhau, thì nhất định sẽ khiến người khác nghi ngờ. Cho nên cô đã giả dạng thành một người con hiếu thảo vừa mất cha. Bởi vì hầu hết mọi người đều rất kiêng kỵ chuyện này, nên chắc chắn sẽ không nhìn chằm chằm các cô. Nếu lỡ bị phát hiện thì các cô cũng có thể xáo trộn sự chú ý của họ. Bởi vì hai người trông giống hệt nhau. Hầu hết mọi người sẽ không thể đưa ra phán đoán chính xác. Nhưng tiếc rằng tôi là một ngoại lệ. Anh không thể tìm thấy đâu. Một thứ quan trọng như vậy thì sao có thể dễ dàng bị người khác tìm thấy được? Trừ khi có lời gợi ý của chúng tôi. Không cần bếp dọn cho chúng tôi đâu. Đi đi. Đời tôi ghét nhất là bị người khác uy hiếp. Nhất là đem người tôi yêu ra uy hiếp tôi. Các cô có gánh được hậu quả không? Anh đừng tự đánh giá cao bản thân. Các người sẽ không có được gì cả. Tổ trưởng, mọi người không sao chứ? Không sao. Bọn tôi không phải là mục tiêu của họ. Mọi người đi kiểm tra xem có con cá nào lọt lưới không. Rõ. Phải tìm ra danh sách điều động nhân sự. Họ không thể nào để thứ quan trọng như vậy trong người. Chắc chắn chúng ta đã bỏ sót chi tiết quan trọng nào rồi. Làm sao để có thể đảm bảo danh sách này sẽ không dễ dàng bị người khác tìm thấy? Hoặc dù có tìm thấy cũng khó mà giải mã được. Trừ khi bản thân họ chính là danh sách.
Trạm trưởng, trạm trưởng, tại sao lại chết? Bị bịt đầu mối. Nhưng tôi đã có được danh sách rồi. Hai người họ hợp lại mới chính là tiên sinh. Nếu người vẫn còn sống thì chúng ta sẽ lấy được nhiều thông tin hơn. Trái lại tôi cảm thấy người Nhật sẽ không cử người biết những bí mật quan trọng đến đưa danh sách đâu. Vì thế giá trị duy nhất của hai đặc vụ Nhật Bản này chính là bản danh sách này. Họ khó có thể nào biết được những thông tin khác. Nếu cậu luôn thông minh như vậy thì tốt rồi. Ý anh là gì? Có mắt như mù, cậu chỉ toàn gây rắc rối cho tôi. Alo, Bộ trưởng Dương, e là tháng này không thể giao đồ nội thất mà ngài đã đặt được rồi. Một công nhân trong cửa hàng chúng tôi bị đột quỵ, thực sự là không đủ nhân lực. E là phải phiền ngài đợi thêm rồi. Xin lỗi nhé, Bộ trưởng Dương. Vậy được, tôi sẽ đợi thêm vậy. Rốt cuộc bến tàu đã xảy ra chuyện gì? Sau khi người Nhật phát minh ra thứ gọi là phiếu dự trữ, Vân Mộ Chi và Dương Tử Minh đã cùng nhau lên kế hoạch cho hành động săn tiền. Nội dung hành động này là đem số vàng dự trữ của ngân hàng Pháp mang đi giấu ở trước mắt người Nhật, sau đó tìm cơ hội thích hợp vận chuyển đến khu căn cứ kháng Nhật ở sau lưng địch. Trương Hiển Thành là người phụ trách của hành động săn tiền. Cuộc điện thoại vào sáng sớm hôm qua chính là của cậu ấy. Ông Dương, tôi là môi giới bất động sản của ông. Ngày mai tôi phải về quê hương tựa họ hàng rồi. Nhà của ông chỉ đành nhờ người khác theo dõi thôi. Trong điện thoại Trương Hiển Thành truyền đạt hai thông tin. Một, hành động săn tiền xảy ra vấn đề, anh ấy phải rút ngay. Hai, anh ấy sẽ đến Trường Sa báo cáo trực tiếp với Dương Tử Minh. Cẩn thận, tiếc là anh ấy chưa kịp liên lạc thì đã hy sinh rồi. Điều này khiến Dương Tử Minh vừa đau buồn vừa hết sức lo lắng. Rốt cuộc hành động săn tiền đã xảy ra vấn đề gì? Sao tổ chức lại không biết gì cả? Đồng chí Lão Dương, đồng chí Trương Hiển Thành đã hy sinh. Lão Đỗ đã gọi cho tôi rồi. Bây giờ phải làm sao? Tối qua cấp trên gửi điện báo nói người nhận bị mất liên lạc, bảo chúng ta kiểm tra tại đây. Nhưng rốt cuộc Thượng Hải đã xảy ra chuyện gì thì chỉ có mỗi đồng chí Trương Hiển Thành biết. Cậu ấy hy sinh, tất cả tình báo chân thực đều biến mất. Chưa chắc. Ý anh là khi đồng chí Trương Hiển Thành hy sinh, Dạ Ưng có ở đó không? Có, cậu ấy có mặt ở đó. Được, anh nói tôi nghe toàn bộ những gì xảy ra ở đó đi. Cậu hai, tôi đi được chưa? Cô từng gặp tôi ở đâu vậy? Anh vẫn chưa biết à? Tiểu Tề và Tiểu Châu đã an toàn về đến nhà rồi. Cô vẫn về Thượng Hải ư? Đúng vậy. Quân thống sắp xếp nhiệm vụ mới cho tôi. Khi nào thì đi? Giờ sẽ đi luôn. Được. Giữ gìn sức khỏe, chú ý an toàn. Anh cũng thế nhé. Tạm biệt. Khoan đã, cô tên gì? Tôi tên Cận Hàm Phương. Cậu hai, cảm ơn vì anh đã muốn nhớ tên tôi. Tôi đi đây. Nhìn Cận Hàm Phương rời đi, Vân Hoàng Thâm biết vẫn còn vô số chiến hữu như cô ấy lặng lẽ chiến đấu ở chiến tuyến bí mật. Đồng chí Trương Hiển Thành là một đồng chí tốt, rất tài giỏi. Đúng vậy. Nếu không phải vì cứu Vân Hoàng Thâm thì cậu ấy sẽ không hy sinh. Không chỉ có vậy, trước khi hy sinh chắc chắn đồng chí Trương Hiển Thành đã để lại manh mối cho chúng ta. Ý anh là những lời cậu ấy nói với Vân Hoàng Thâm ư? Đúng. Cậu ấy từng tham gia vào hành động trừ khử Tử Tước, vậy nên cậu ấy biết Hoàng Thâm. Tuy cậu ấy không dám chắc chắn thân phận của Hoàng Thâm, nhưng cậu ấy sẽ tin chắc rằng
Hoàng Thâm là người đáng tin tưởng. Cũng tức là cậu ấy đã đưa thông tin quan trọng vào những lời nói với Vân Hoàng Thâm. Xem ra tôi phải lập tức gặp Hoàng Thâm. Cô nói xem sao phải vậy chứ. Dù gì chúng ta cũng quen biết nhau. Để mặt trưởng ban quý, tôi cũng không muốn làm khó cô. Cô hãy khai nhanh đi. Tôi nói. Lên. Lục soát. Vâng. Ngồi đi. Vâng, dạ Minh, giới thiệu tình hình đi. Vâng. Mọi chuyện phải nói từ vợ chưa cưới của trưởng ban quý. Hẳn là nhiều đồng nghiệp đã biết. Trưởng ban quý đã đính hôn từ hơn 1 tháng trước. Nhà gái là tổng đại viên của cục điện thoại, 24 tuổi, bố mẹ mất sớm, được một người họ hàng xa nuôi nấng. Tình cảm của trưởng ban quý và vợ chưa cưới của anh ấy rất tốt, vốn định kết hôn vào mùa hè năm nay. Nhưng từ tháng này, tình cảm của trưởng ban quý và vợ chưa cưới của anh ấy bỗng phai nhạt, cuối cùng không còn qua lại nữa. Trưởng phòng Lăng phát hiện chuyện bất thường này, thế là âm thầm điều tra vợ chưa cưới của trưởng ban quý, xác nhận thân phận thật của cô ta là một người truyền tin bằng điện báo trong mạng lưới gián điệp Nhật Bản. 12 giờ trưa nay, trưởng phòng cung đã bắt giữ cô ta. Phải. Bọn tôi thu được một chiếc điện đài và một vài vũ khí tại nơi ở của cô ta, đã đưa cô ta về trạm thẩm vấn. Cô ta thừa nhận mình là gián điệp Nhật Bản. Dù gì chúng ta cũng quen biết nhau, tôi cũng không muốn làm khó cô. Cô hãy khai nhanh đi. Tôi nói. Và khai ra cấp trên cùng đồng bọn của cô ta. Tiếc là khi chúng tôi đến, đồng bọn của cô ta đã chạy mất. Còn cấp trên, người cô ta khai ra là Tông Phương. Đồng thời cô ta còn khai ra một số điện thoại. Chúng tôi tìm được một địa chỉ qua số điện thoại ấy, nhưng cũng là vườn không nhà trống. Lục soát. Không phải Tông Phương đã chết trong cuộc truy bắt hôm qua ư? Cậu ta giả chết, mục đích là để thoát khỏi chúng ta. Văn Dạ Minh nói tiếp đi. Trưởng phòng Lăng đã tiếp tục điều tra truy vết người truyền tin này, cuối cùng phát hiện ra một chiếc điện đài của quân địch và theo dõi nó. Tối hôm kia vào lúc 11 giờ 38 phút, chiếc điện đài ấy truyền một tin. Nội dung là xin cấp trên cử người mới đến Trường Sa chi viện. Tối hôm qua cũng tầm lúc 11 giờ 38 phút, chúng tôi đồng thời nghe được điện báo trả lời do cấp trên của Tông Phương gửi đến. Nội dung là 12 giờ trưa nay, một người liên lạc biệt hiệu Tiên Sinh sẽ đến Trường Sa, trao đổi danh sách người được cử đến. Trạm trưởng đã phong tỏa toàn bộ tin tức và đích thân chỉ huy hành động sáng nay. Tôi và Vân Hoàng Thâm phụ trách chấp hành. Hành động lần này rất thành công. Tất cả gián điệp Nhật xuất hiện tại ga tàu, tổng cộng có 19 người đều đã bị trừ khử. Tiên Sinh và đồng bọn của mình đều bị bắt giữ và thành công lấy được danh sách người được cử đến. Chúng ta tổn thất 2 đặc công, ngoài ra có 3 đặc công bị thương nhẹ trong hành động. 1 phút trước, toàn bộ tổ hành động của chúng ta đã vào vị trí. Top gián điệp Nhật Bản đầu tiên được cử đến Trường Sa cũng sẽ bị chúng ta bắt giữ. Từ từ, chú ý an toàn. Từ từ. Cụ à, để cháu giúp cụ. 2 cụ ngần tuổi này rồi, đi xe còn mang nhiều hành lý thế. Phiêu bạt bên ngoài hơn nửa đời, lá rụng phải về cội thôi. Khó khăn lắm mới dành dụm được tí của cải này, không mang theo sao mà được. Vậy con cụ đâu? Sao không về cùng?
Con lớn rồi, không quản được nữa, không muốn về. Chào mừng đến Trường Sa. Dừng xe. Xuống xe đi. Đến nơi rồi. Tất cả nhanh lên, nhanh nhẹn lên. Anh à, nhờ anh cho tôi xin tí lửa. Thuốc của anh tên là cướp biển phải không? Không, anh nhớ nhầm rồi. Phải gọi là cướp bóc. Không cần biết là cướp gì, tóm lại đều không phải thứ tốt lành gì. Giơ tay lên. Điều đáng tiếc nhất trong hành động hôm nay là tôi không bắt được Tông Phương. Anh ta muốn nhân cơ hội này chạy khỏi Trường Sa. Suýt nữa tôi đã bắt được anh ta. Vân Hoàng Thâm, cậu có muốn nói gì không? Tổ trưởng Văn đã báo cáo rất chi tiết rồi. Tôi không còn gì muốn bổ sung. Cậu vô tư thật đấy. Cậu làm đặc sứ cục trưởng cử đến để mặt trước bao nhiêu người. Cậu phải giải thích chuyện này thế nào đây? Trạm trưởng, tôi cho rằng trong quá trình chấp hành nhiệm vụ, dù là cục trưởng đến thì tôi vẫn phải làm công việc nên làm. Cậu ngồi xuống. Cậu thanh niên, cậu nghĩ tôi nên khen cậu hay mắng cậu đây? Tôi nghĩ quy trình làm việc của chúng tôi có thể áp dụng với mọi người. Không nên lo ngại về thân phận và địa vị của đối phương. Đây là điều thứ nhất. Hay là trước khi tìm ra tiên sinh thì ai cũng đáng ngờ. Được, nói đến tiên sinh, tôi muốn hỏi cậu cô ta chết thế nào. Là sơ suất của tôi. Tôi không để ý trên thuyền vẫn còn cá lọt lưới. Tôi hỏi cô à. Hành động ở bến cảng do Vân Hoàng Thâm phụ trách. Xảy ra vấn đề lớn như vậy, cậu ta phải chịu trách nhiệm. Phó trạm trưởng Chu, xử phạt cậu ta. Vâng. Báo cáo, vào đi. Trạm trưởng đã bắt toàn bộ gián điệp Nhật Bản. Đi đi. Vâng. Nói với mọi người một tin có thể xem là tin tốt. Tất cả gián điệp Nhật Bản mới được gửi đến Trường Sa đều bị chúng ta bắt cả rồi. Mọi người, tôi không tin mấy lời kiểu như không có hành động nào chặt chẽ tuyệt đối. Tôi chỉ tin trong quá trình hành động, chỉ cần làm cẩn thận chặt chẽ thì nhất định sẽ không thất bại. Mong mọi người hãy nhớ lời tôi nói. Vâng. Bây giờ xem ra có lẽ trưởng phòng Lăng thực sự bị người ta gài bẫy hại. Ai gài bẫy cậu ta đây? Chuyện này khó nói lắm. Trưởng phòng Lăng rất vô tình đắc tội rất nhiều người. Chỉ dựa vào điểm này đã có rất nhiều người có động cơ gài bẫy cậu ấy. Nhưng nếu xét về năng lực, có thể dụ cậu ấy vào bẫy. Cả trạm chúng ta cũng chỉ có vài người. Nói nhảm, mấy người là mấy người. Tôi thấy người có khả năng nhất là Vân Hoàng Thâm. Lý do, cậu ấy luôn muốn báo thù cho Vân Mộ Chi mà. Thanh niên dễ lầm đường lạc lối, nhất thời bị khát vọng báo thù xui khiến. Cũng có thể xảy ra. Khát vọng báo thù ư? Trưởng phòng Lăng, anh có thể ra ngoài rồi. Trạm trưởng, hành động lần này rất thành công. Tất cả gián điệp Nhật Bản ẩn náu ở Trường Sa đều bị chúng ta bắt giữ. Danh sách người mới cử đến cũng bị chúng ta lấy được. Rồi sao? Sao vậy cơ? Anh vẫn không hết nghi ngờ tôi. Tuy phó trạm trưởng cũng đáng ngờ,
Nhưng đối tượng anh nghi ngờ vẫn là tôi. Thì sao? Vậy nên tôi sẽ tiếp tục điều tra đến khi tìm ra chứng cứ chứng minh tôi trong sạch. Tôi mong lần sau chúng ta nói đến vấn đề này, thứ cậu đưa cho tôi là chứng cứ, chứ không phải suy đoán của cậu. Anh à, trẻ con thì biết gì, sao có thể gọi là lính? Sao anh ấy lại nói câu này với mình? Anh đang nghĩ gì mà ủ dột thế? Anh đang nghĩ người vừa bị xử phạt yên lặng kiểm điểm là quy trình bắt buộc mà. Anh thôi đi, giờ trạm trưởng cũng rất khó xử. Ông Thi rất nhỏ nhen. Anh không nể mặt ông ta trước bao nhiêu người, chắc chắn ông ta sẽ không buông tha. Trạm trưởng xử phạt anh là để chặn miệng ông ta. Cậu cầm lấy. Được, cảm ơn. Âm nhạc. Cẩn thận. Rốt cuộc anh ấy là ai? Sao lại cứu mình? Alo, cậu hai, tôi là Kinh Vũ. Sao vậy? Nhà có chuyện gì à? Không. Có phải khi ở Thượng Hải anh đã đặt một cặp khuyên măng xét không? Đúng vậy. Giao đến rồi à? Đúng, vừa đưa đến. Tôi để ở ngăn kéo bên trái của bàn làm việc trong phòng anh. Được, tôi biết rồi. Kinh Vũ, hôm nay tôi chưa từng đến. Khuyên măng xét này được gửi đến nhà. Rõ chưa? Rõ rồi. Trong ngăn kéo bên trái bàn đọc sách trong phòng Vân Hoàng Thâm có một chiếc đồng hồ đeo tay. Đấy là quà sinh nhật Dương Tử Minh tặng Vân Hoàng Thâm năm anh 15 tuổi. Kết hợp với cặp khuyên măng xét mà Kinh Vũ nói, đủ để chứng minh cuộc điện thoại này là Dương Tử Minh bảo Kinh Vũ gọi. Sinh nhật năm ấy được tổ chức ở Tiêu Tương Lâu. Rõ ràng Dương Tử Minh bảo Kinh Vũ gọi cuộc điện thoại này là để hẹn anh đến gặp mặt ở Tiêu Tương Lâu. Rốt cuộc có chuyện gì lại khiến Dương Tử Minh không thể đợi đến khi tan tầm mà phải gặp gấp thế này? Tiểu Thâm, mau ngồi xuống đi. Chú Dương. Không ai theo dõi chứ? Không. Cháu đổ xe ở nơi rất xa, chú tìm cháu gấp như vậy có phải đã xảy ra chuyện gì không? Trước khi chết, Trương Hiển Thành đã nói gì? Trương Hiển Thành là người của chúng ta ư? Hành lý của cậu ấy đâu?
Ở chỗ cháu đã kiểm tra kỹ rồi, không có gì đáng ngờ. Trước khi hy sinh cậu ấy đã nói gì? Trẻ con thì biết gì, sao có thể gọi là lính? Hình như anh ấy còn rất nhiều điều chưa nói hết. Trẻ con thì biết gì, sao có thể gọi là lính? Phản bội. Không hay rồi, đã xảy ra chuyện gì ư? Tiểu Thanh, không phải cháu luôn muốn biết chuyện tiền dự trữ sao? Giờ chú sẽ nói cho cháu biết. Thì ra Trương Hiển Thành là người tham gia vào hành động tiền dự trữ. Đúng, anh ấy là người phụ trách hành động săn tiền. Từ từ. Tiểu Thâm, Bố đang làm gì vậy? Đống tiền dự trữ kia chỉ là mớ giấy lộn. Bố cố tình đuổi con đi để làm việc này ư? Con lấy đầu ra cái quyền chỉ rõ quyết định của bố vậy hả? Con chỉ muốn biết chuyện con làm có chính xác hay không. Đương nhiên chính xác rồi. Vậy bố nên nói con biết sự thật. Sự thật là giám đốc ngân hàng Pháp Vân Mộ Chi tối nay bỗng phát bệnh tim qua đời. Từ nay về sau, ông ấy không còn quan hệ gì với Frank và ngân hàng Pháp. Bao giờ chuyện qua rồi, chúng ta có thể về sau. Khi ấy bố sẽ cho con một câu trả lời hoàn hảo. Sáng hôm qua, Trương Hiển Thành gọi cho chú một cuộc điện thoại từ Thượng Hải. Chắc là vì quân địch giám sát căng quá, cậu ấy không tiện nói nhiều, chỉ nói 2 chuyện. Một là hành động săn tiền xảy ra vấn đề. 2 là cậu ấy sẽ đến Trường Sa. Tối qua tổ chức gửi điện báo nói là đồng chí Bắc Giang Tô cử đi giao nhận vàng bị mất liên lạc rồi. Cậu ấy không liên lạc với cấp trên vào thời gian quy định. Tổng hợp 2 tin này có phải có thể đưa ra suy luận thế này không? Sáng hôm qua, đồng chí ở Bắc Giang Tô đến Thượng Hải hội họp với Trương Hiển Thành, nhưng hành động hội họp thất bại. Vậy chắc hẳn chuyện này xảy ra rất đột ngột. Cho dù là Trương Hiển Thành gọi điện thoại cho chú, hay là tổ chức gửi điện báo đến, thì thông tin thu được đều rất đơn điệu. Tóm lại là hành động săn tiền có vấn đề. Vậy vấn đề này xảy ra thế nào? Có lẽ chỉ có một mình Trương Hiển Thành biết thôi. Trương Hiển Thành là một người hoạt động ngầm kỳ cựu, rất có kinh nghiệm. Chắc chắn trước khi lâm chung, cậu ấy đã để lại thông tin gợi ý quan trọng. Trẻ con thì biết gì, sao có thể gọi là lính? Nổi loạn. Anh ấy muốn nói với chúng ta trong tổ hành động săn tiền có kẻ phản bội. Đúng vậy. Nếu cô ấy còn sống, chắc chắn sẽ giúp chúng ta sắp xếp càng nhiều thông tin liên quan đến nổi loạn. Đáng tiếc, sao anh ấy lại nói thông tin quan trọng như vậy cho cháu biết chứ? Chẳng lẽ anh ấy biết được thân phận thực sự của cháu sao? Vốn cậu ấy là cấp dưới của chú. Sau khi chú rời khỏi Thượng Hải, đã bàn giao nhóm của cậu ấy cho quản gia Từ. Cậu ấy có tham gia vào hành động trừ khử Tử Tuyết, thế nên chắc cậu ấy đã đoán được thân phận của cháu. Có lẽ lời nói của cậu ấy còn ẩn giấu một thông tin quan trọng nào đó. Rất có thể thân phận thực sự của bố cháu đã bị lộ rồi. Không phải chú nói rất ít người biết được thân phận thực sự của bố cháu sao? Sao mấy lại bị lộ được? Nếu có người liên hệ chuyện tiền dự trữ với việc chúng ta cử đồng chí ở Bắc Giang Tô đến Thượng Hải hoàn thành nhiệm vụ này, bố cháu chắc chắn sẽ bị lộ. Hơn nữa tiếp theo đây, sớm muộn gì thân phận của cháu và chú cũng sẽ bị lộ. Không được, chú không thể để cháu tiếp tục ở lại đây nữa. Cháu phải lập tức rời khỏi đây. Chú có một lối thoát rất an toàn. Cháu đến Hải Hóa trước đi, sau đó đáp máy bay đến Hồng Kông. Chú Dương, về chú thì sao? Tạm thời chú chưa thể đi được. Đến Lạc không có chứng cứ về chú. Chú có thể trì hoãn thêm một chút thời gian nữa. Cháu yên tâm đi. Sau khi cháu đi, Hoàng Kỳ, người yêu của cháu và cả Kinh Vũ, chú đều sẽ sắp xếp thỏa đáng. Chú tuyệt đối sẽ không để bất cứ ai gây rắc rối cho họ đâu. Chú Dương, có lẽ tình hình không nghiêm trọng như chúng ta nghĩ.
Cho dù thực sự có người có thể thiết lập được kết nối này, cũng cần có thời gian để xác nhận nữa. Chúng ta phải chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Cháu bắt buộc phải lập tức rời đi. Bây giờ cháu đến bến tàu Tân Hà ngay đi. Sau khi đến bến tàu, ở đó có một căn nhà thuyền, trong đó có một người tên Lão Hắc. Cháu đi tìm ông ấy, kết nối với ông ấy. Hoàng Kỳ đang dưỡng thương ở đó. Cháu gặp được Lão Hắc thì cứ nói cháu sắp có một chuyến đi dài, nhưng cháu đang rất thiếu tiền, có thể dùng rượu trả nợ không? Sau đó ông ấy sẽ nói với cháu ông ấy không uống rượu, ông ấy thích hút thuốc. Cháu cứ nói với ông ấy cháu đã sưu tầm rất nhiều loại thuốc lá ngoại, nhưng loại đó rất nặng, sợ ông ấy không chịu được. Hai người khớp được ám hiệu thì ông ấy sẽ đưa cháu đến Hoài Hóa. Sau khi tới đó, tự khắc sẽ có người liên lạc với cháu. Chú Dương cháu không thể đi được. Tiểu Thâm. Trạm trưởng Kha, anh có biết chuyện Vân Mộ Chi đã giao khoản dự trữ của ngân hàng Pháp cho người Nhật không? Tôi biết. Hơn nữa tôi nghe nói sau khi người Nhật vận chuyển lô vàng này về Nhật Bản, khi mở hộp ra thì phát hiện bên trong đã biến thành chì. Người chịu trách nhiệm cho chuyện này là Vân Mộ Chi, nhưng ông ta vừa mới giao số vàng này cho người Nhật thì đã chết rồi. Anh không cảm thấy chuyện này quá trùng hợp rồi sao? Chú Dương, cháu vẫn còn rất nhiều chuyện phải làm. Nhiệm vụ cuối cùng mà bố cháu giao cho cháu vẫn chưa hoàn thành. Kẻ đứng sau đã giết chết bố cháu và bà nội cháu. Chỉ còn một bước nữa là cháu đã tóm được rồi. Chú biết tổ chức sẽ cử người hoàn thành những chuyện này. Bây giờ cháu phải đi ngay. Bây giờ cháu đang rất nguy hiểm. Cháu ở lại Trường Sa thêm một phút thì sẽ bước gần tới cái chết hơn một phút. Nhưng mà Tiểu Thâm, chú biết cháu không sợ hy sinh, nhưng chỉ có sống sót mới có thể hoàn thành nhiều nhiệm vụ hơn. Nếu bây giờ Mộ Chi vẫn còn sống, ông ấy cũng không muốn cháu phải mạo hiểm đâu. Nhưng mà không nhân nhị gì hết. Dù xét về công hay tư, chú cũng phải để cháu đi ngay lập tức. Mộ Chi, Bác Vân lần lượt bị giết hại, chú đều không ngăn cản được. Chú không thể lại trơ mắt nhìn cháu bị bọn chúng bắt đi. Hôm qua lúc tôi xuất phát, có nhận được một tin tức. Mới sáng hôm qua, tên Hán Giang số 76 đã bắt được một tên cộng sản đi từ Bắc Giang Tô. Người tiếp ứng cho cậu ta là một cảnh sát giao thông. Trong lúc giao tranh, bọn họ đã giết chết tên cộng sản này. Cảnh sát giao thông phản bội. Theo lời khai của viên cảnh sát giao thông, tên cộng sản đi từ Bắc Giang Tô đến Thượng Hải này để nhận một lô hàng rất quan trọng. Trạm trưởng Kha, anh nghĩ thử xem, lô hàng gì mà lại quan trọng đến thế? Nếu có thể chứng minh được lô hàng này là hàng dự trữ của ngân hàng Pháp, vậy thì cũng có thể chứng minh thân phận của Vân Mộ Chi. Trạm trưởng Kha, anh đừng quan tâm đến chuyện ở Thượng Hải vội. Vấn đề khẩn cấp bây giờ là anh phải bắt sống Vân Hoàng Thâm, sau đó áp giải cậu ta tới Trùng Khánh. Tên Vân Hoàng Thâm này đã đi theo Vân Mộ Chi 2 năm rồi, chắc chắn cũng phải là đảng Cộng sản. Ông Thiên, dù cho Vân Hoàng Thâm là đảng Cộng sản, vậy cậu ta cũng chỉ là một nhân vật nhỏ thôi. Có cần thiết phải áp giải cậu ta đến Trùng Khánh không? Cậu ta là một nhân vật nhỏ, nhưng Dương Tử Minh sau lưng cậu ta lại không phải. Mục đích chúng ta làm như thế là để lôi được Dương Tử Minh ở phía sau cậu ta ra. Tôi hỏi cô, có phải Châu Kỳ thích cô không? Làm sao chị biết? Cô giữ anh ta lại giúp tôi cần 2 phút. Chị muốn làm gì? Đừng nhiều lời. Cô có chịu giúp tôi không đây? Được. Tiểu Châu, đi ra ngoài với tôi một lát. Tôi có chuyện muốn nói với anh. Làm sao thế? Đang làm việc này, nói mấy câu cũng không trì hoãn công việc của anh đâu. Anh có ra không? Không ra thì tôi đi đấy. Đừng, tôi ra. Anh qua đây. Hai người chúng ta đứng sờ sờ ở đây, có thể xảy ra chuyện gì được? Đúng vậy. Tôi nhớ lần trước anh có nói với tôi, ở bên đường Đức Dương mới khai trương một nhà hàng nước ngoài, là thật à? Tôi lừa cô làm gì chứ? Hôm nào cô có thời gian, tôi đưa cô đi ăn. Đúng rồi, thật ra chuyện giữa anh và tôi đã nói với người nhà của tôi rồi. Tại sao cô lại giấu Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ trong nhà cô? Tôi thấy bọn họ không có nơi nào để đi, nên cứ để họ ở lại nhà tôi. Cô biết bố tôi chết từ khi nào? Hôm qua, có người muốn giết Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ. Bọn tôi cùng chạy thoát. Chính Vân Hoàng Kỳ đã nói với tôi. Sau khi bố cô về Trường Sa có liên lạc với cô không? Không có.
Lần cuối cùng cô nhìn thấy bố mình là khi nào? Năm ngoái. Chắc khoảng tháng 3. Tôi không nhớ ngày cụ thể. Là cô ấy đã gọi cho tòa soạn à? Chắc là thế. Tôi không chắc chắn lắm. Xin chào, phóng viên Trúc phải không? Đây là bến cảng Trung Sơn. Ở đây xảy ra vụ xả súng giết người. Hôm đó tòa soạn rất ồn ào, tôi không nghe rõ lắm. Hơn nữa, giọng của cô ấy cũng không dịu dàng như vậy, phải trầm thấp hơn một chút. Nếu cô muốn sống thì đừng nói với ai về cuộc trò chuyện của chúng ta. Nếu có người hỏi thì cô cứ nói. Tôi chỉ hỏi cô một vài chuyện xảy ra ở bến tàu thôi. Vậy sao? Chỉ cần chú có thể chấp nhận tôi có thể làm bất cứ chuyện gì. Thật đấy. Vậy để tôi hẹn thời gian với họ rồi sẽ tìm anh sao? Tôi còn có việc phải làm, tôi đi trước đây. Anh cũng đi làm việc đi. Tôi đi đây, tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Ông Thi, ông xem, nếu Vân Hoàng Thâm là đảng Cộng sản, tại sao cậu ta không đi đầu quân cho tổ chức của bọn họ? Giống như những gì ông vừa mới phân tích. Tại sao cậu ta phải đến Trường Sa để dính vào vụ rắc rối này? Có phải anh quá thiên vị Vân Hoàng Thâm rồi không? Tôi thấy cậu ta rất tài năng. Không lâu nữa đâu, cậu ta sẽ trở thành một thanh kiếm sắc bén cho đảng và nhà nước. Đúng vậy. Cha nào con nấy. Chắc chắn cậu ta là một hạt giống tốt. Nhưng thanh kiếm sắc bén này không nằm trong tay anh. Đó là thanh kiếm của đảng Cộng sản. Anh thử nghĩ xem, anh không sợ một ngày nào đó cậu ta sẽ quay lại chém chết anh sao? Suy cho cùng cũng là suy đoán, không có bằng chứng. Đúng là nực cười. Chuyện này còn cần bằng chứng gì nữa? Còn cáo già như Vân Mộ Chi, ông ta có thể để lại manh mối gì được? Để lại chứng cứ gì để cho anh buộc tội? Ông Thi, bây giờ quốc gia khủng hoảng. Hơn nữa sổ mật mã của anh Tám đang nằm trong tay Vân Hoàng Thâm. Ông xem chúng ta có thể xử lý đặc biệt được không? Trạm trưởng Kha. Trạm trưởng Kha, anh có biết anh đã rất nguy hiểm rồi không? Nếu không phải anh đã làm việc cho cục trưởng nhiều năm, đã có từng nhiều đóng góp cho đảng và nhà nước, thì bây giờ tôi đã có thể nghi ngờ anh chính là đồng phạm của cha con bọn họ rồi. Ông Thi, ông hiểu lầm rồi. Tôi chỉ muốn bảo vệ Trường Sa thôi. Bảo vệ Trường Sa. Ủy viên Tưởng từng ra lệnh rõ ràng từ bỏ Trường Sa, rút lui về Hành Dương, bảo toàn sức mạnh, ủ mưu chiến đấu. Nhưng có một số người cứ không chịu nghe. Anh phải biết, nghĩa vụ của người lính là phải tuân theo mệnh lệnh. Cái cậu họ Tiết dám ngang nhiên làm trái lệnh, tức là bất trung với kỷ luật, bất trung với đảng và nhà nước, bất trung với ủy viên trưởng. Ông Thi, ông hiểu lầm rồi. Tôi chỉ muốn bảo vệ Trường Sa thôi. Bảo vệ Trường Sa. Ủy viên trưởng từng ra lệnh rõ ràng từ bỏ Trường Sa, rút lui về Hành Dương, bảo toàn sức mạnh, ủ mưu chiến đấu. Nhưng có một số người cứ không chịu nghe. Anh phải biết, nghĩa vụ của người lính là phải tuân theo mệnh lệnh. Cái cậu họ Tiết dám ngang nhiên làm trái lệnh, tức là bất trung với kỷ luật, bất trung với đảng và nhà nước, bất trung với ủy viên trưởng. Anh suy nghĩ kỹ lại đi. Được rồi, không nói những chuyện này nữa. Chuyện của anh Tám kia thế nào rồi? Vẫn chưa có bước tiến đột phá nào cả. Vậy nghĩa là không có tiến triển gì hết đúng không? Trạm trưởng Kha, tôi nói thẳng với anh vậy. Cục trưởng đang rất không hài lòng với biểu hiện gần đây của anh. Vân Hoàng Thâm nắm chặt sổ mật mã không chịu buông. Anh cứ để mặc cậu ta. Thân là trưởng quan, một người là Văn Dạ Minh, bây giờ lại thêm một Vân Hoàng Thâm nữa. Anh nhìn xem, anh đã nuông chiều bọn họ đến coi trời bằng vung rồi. Tôi cũng là vì lợi ích của đảng và nhà nước thôi. Tôi không nghi ngờ gì về điều này. Nhưng anh phải biết, kẻ thù lớn nhất của đảng và nhà nước, ngoại trừ người Nhật ra thì còn ai nữa? Đảng Cộng sản. Người gọi điện cho tòa soạn là Mễ Lan. Văn Dạ Minh không hề ngạc nhiên với kết quả này. Nếu Mễ Lan cũng tham gia vào hành động hôm nay, thậm chí còn đóng vai trò người chỉ huy, vậy ít nhất giải thích được một điều: địa vị của cô ta trong mạng lưới gián điệp Nhật ở Trường Sa không hề thấp, rất có thể ngang hàng với Tông Phương. Càng đáng sợ hơn nữa là cô ta tham gia vào toàn bộ hoạt động nhưng lại không để lộ hành tung, cuối cùng còn trốn thoát thành công. Người phụ nữ này còn khó đối phó hơn cô nghĩ. Cô phải nói chuyện này cho Vân Hoàng Thâm biết. Nhanh lên. Này, đây, tấm này đây. Anh chơi cái gì thế hả? Không được, để cho tôi.
Chắc chắn sẽ thắng. Tôi đã nói với anh rồi, anh nghe theo tôi đi. Cái này mà cũng không tiếp được à? Tổ trưởng Văn. Văn Hoàng Thâm đâu? Không biết, ra ngoài rồi. Các người không có việc gì làm đúng không? Chỉ ở đây chơi bài thôi đúng không? Nếu thực sự rảnh rỗi khó chịu quá thì đến trường bắn tập bắn đi. Nếu không thì đến phòng tập luyện 2 giờ. Vâng. Sao quấy lại đi quản lý việc của tổ chúng ta nữa thế? Tiếp tục đi. Trạm trưởng Kha, điều này liên quan đến toàn bộ kế hoạch của cục trưởng. Bất kể là ngăn cản đảng Cộng sản giành quyền lực, thực hiện chủ trương thanh lọc đảng của hiệu trưởng, hay là vị hiệu trưởng bất tuân họa tiết, còn có trận đấu cao thấp của chúng ta với Trần Lập Thu ở Quân Thống, tất cả đều cần phải áp giải Vân Hoàng Thâm về Trùng Khánh, xác nhận mối nghi ngờ cậu ta là người của đảng Cộng sản. Tôi phục tùng mệnh lệnh. Về Dương Tử Minh thì sao? Đây là nhiệm vụ thứ 2 mà cục trưởng giao cho anh. Bí mật điều tra Dương Tử Minh có 2 nguyên tắc: 1. Không được để anh ta phát giác được. 2. Phải có được bằng chứng. Cấp trên của Dương Tử Minh có gốc rễ rất sâu xa. Nếu không có bằng chứng, chúng ta không động vào anh ta được đâu. Hiểu rồi. Đi thôi. Nhanh lên. Vào đi. Các người làm gì thế hả? Thả tôi ra. Tôi không chỉ là phóng viên, tôi còn là một người tự do. Tôi có quyền tự do ngôn luận. Tôi có quyền đăng tin đúng sự thật. Đợi tôi ra ngoài rồi, tôi nhất định sẽ viết lại hết những chuyện tôi trải qua trong Quân Thống. Tôi sẽ không thỏa hiệp đâu. Văn phòng trạm trưởng. Trạm trưởng, anh quay lại rồi. Sao thế? Ngụy Tiểu Quân đã xây một căn phòng tối ở nhà bạn gái anh ta. Một người anh em dưới trướng của tôi đã đi điều tra, tìm thấy 2 bức ảnh đáng ngờ bên trong. Vào trong rồi nói. Tôi biết hết mấy mánh khóe nhỏ của cậu. Sáng nay cậu đến cục cảnh sát làm gì? Giết gà dọa khỉ. Người gọi cho Lăng Hàn thì sao? Là Mễ Lan. Cuộc gọi đến văn phòng của Lăng Hàn sáng hôm qua được gọi đến từ chính bốt điện thoại này đây. Hơn nữa bộ quần áo của Vân Hoàng Thâm trong ảnh đúng thật là bộ quần áo cậu ta mà không qua. Anh muốn nói cái gì? Tôi nghĩ Vân Hoàng Thâm đã mạo danh Mễ Lan thực hiện cuộc gọi này. Mục đích của cậu ta chính là muốn chúng ta tin rằng Lăng Hàn là gián điệp. Rốt cuộc anh đã đi đâu rồi? Alo. Đến văn phòng tôi một chuyến. Vâng. Sao có thể thấy được? Sao ấy có thể là người của đảng Cộng sản được? Người tố cáo là ai? Là Lăng Hàn đúng không? Chắc chắn là anh ta. Vân Hoàng Thâm đang điều tra anh ta, thế nên anh ta mới đánh lại. Cô có chắc là cậu ta không có vấn đề gì không? Là cậu ta gọi tới văn phòng của Lăng Hàn. Để tôi nói với cô thế này, cục trưởng đã xác định cậu ta là người của đảng Cộng sản thì buộc phải là cậu ta. Chỉ khi xác nhận được tội danh của cậu ta mới có thể lôi Dương Tử Minh ra được và tiếp tục đàn áp Trung Thống. Đúng thật là tư duy của kẻ cướp. Đã đến lúc nào rồi mà còn đấu đá nội bộ? Chỉ để chiều theo tư tưởng của lãnh đạo mà trực tiếp kết tội không cần bằng chứng luôn sao? Thầy à, mỗi ngày chúng ta đều sống dưới họng súng của kẻ thù, cuối cùng lại không có quyền tự biện bạch cho chính mình nữa. Một nhà lãnh đạo như vậy có cần trung thành nữa không? Câm miệng. Cô có biết mình đang nói cái gì không hả? Khi cô bước chân vào ngành, tôi đã dạy cô cái gì cô quên cả rồi à? Trả lời tôi. Thân là quân dân của đảng và nhà nước, chúng ta không có quyền nghi ngờ lãnh đạo. Điều duy nhất chúng ta có thể làm là tuân theo và tuyệt đối trung thành. Tốt lắm.
Bây giờ tôi muốn cô trung thành và phục tùng tuyệt đối. Thầy ơi, tôi ra lệnh cho cô lập tức đi tìm sổ mật mã trong tay Vân Hoàng Thâm cho tôi. Còn nữa, không được tụng tin cho cậu ta. Nếu có gặp cậu ta, cũng không được nương tay. Kể từ bây giờ cậu ta là kẻ thù của đảng và nhà nước ta. Phải làm gì khi đối mặt với kẻ thù? Không cần tôi dạy cô đâu nhỉ? Tình cảm của cô cho cậu ta bây giờ đã sâu đến mức này rồi sao? Trả lời tôi. Thầy yên tâm, tôi biết mình nên làm gì. Tổ trưởng Văn, đồ cô cần này. Cảm ơn, không có gì. Để giải quyết vấn đề nan giải của Vân Hoàng Thâm trước mắt, chỉ có một con đường để đi. Đó chính là chứng minh Lăng Hàn mới là nội gián thực sự. Bởi vì rõ ràng không thể tin được vào những gì một tên gián điệp Nhật Bản nói. Văn Dạ Minh không chắc mình có thể tìm được sơ hở của Lăng Hàn trong một thời gian ngắn, nhưng cô không còn lựa chọn nào khác. Thời gian của cô và Vân Hoàng Thâm không còn nhiều nữa. Đúng thật là Ngụy Tiểu Quân đã chụp bức ảnh này. Từ lâu tôi đã cảm thấy Vân Hoàng Thâm có vấn đề rồi, nên bảo Ngụy Tiểu Quân bí mật theo dõi anh ta. Trạm trưởng, hai bức ảnh này cộng với danh sách điều động nhân sự trong tay tiên sinh đã có thể xóa tan mối nghi ngờ của tôi rồi chứ? Là cậu gọi điện báo cáo Vân Hoàng Thâm đúng không? Đúng vậy. Tôi có quyền kiến nghị trực tiếp cho cục trưởng. Muốn xác nhận nghi ngờ cậu ta là người của đảng Cộng sản, cậu phải có bằng chứng. Trạm trưởng, nếu tôi đoán không sai, có lẽ bây giờ Vân Hoàng Thâm đã bỏ trốn rồi. Ý cậu là gì? Alo, cậu hai, tôi là Kinh Vũ. Sao vậy, nhà có chuyện gì à? Không. Có phải khi ở Thượng Hải anh đã đặt một cặp khuy măng xét không? Đúng vậy. Giao đến rồi à? Đúng, vừa đưa đến. Tôi để ở ngăn kéo bên trái của bàn làm việc trong phòng anh. Được, tôi biết rồi. Cuộc gọi này là người giúp việc nhà họ Vân tên Kinh Vũ gọi đến. Dù cho Vân Hoàng Thâm có thực sự đặt mua một cặp khuy măng xét, cũng không cần phải cất công gọi đến thông báo cho anh ta, trừ khi cặp khuy măng xét rất quan trọng, hoặc là không thể không gọi cuộc gọi này. Tóm lại, chắc chắn sẽ có một trong hai khả năng. Tôi tin anh cũng đã nghe ra được rồi. Khi Kinh Vũ gọi điện thoại, tốc độ trạng thái rất thông dong. Có hai khả năng. Một là chính cô ta thực hiện cuộc gọi này. Hai là người mà cô ta rất tin tưởng bảo cô ta gọi. Tôi tin là khả năng thứ hai. Cô ta thông qua một con đường đáng tin cậy, biết được mục đích chuyến thăm Trường Sa của ông Thi, nên mới thực hiện cuộc gọi này. Hơn nữa, sau khi Vân Hoàng Thâm trả lời cuộc gọi xong thì lập tức rời khỏi trạm. Điều này cũng có thể gián tiếp chứng minh những suy đoán vừa rồi của tôi. Điều này có thể chứng minh được gì? Làm trong nghề của chúng ta, có ai mà không có vài phương thức liên lạc đặc biệt với người nhà đâu. Đúng vậy. Phương thức liên lạc đặc biệt này nếu xảy ra vào thời điểm bình thường, anh có thời gian để do dự. Nhưng bây giờ, anh bắt buộc phải đưa ra quyết định ngay. Bởi vì mỗi một phút anh do dự, khả năng Vân Hoàng Thâm bỏ chạy sẽ cao hơn nhiều. Cậu khoan đã. Vừa nãy cậu nói là lập tức. Tôi làm gì, không nên làm gì, không cần cậu dạy tôi. Tôi nghĩ ông Thi cũng nghĩ vậy. Lão Chu lập tức bắt Vân Hoàng Thâm. Nhưng mà đừng làm ầm ĩ quá. Cậu ta bị tình nghi là người của đảng Cộng sản. Vâng, vâng. Cậu thanh niên, tôi nhắc nhở cậu này, đôi khi làm việc phải chừa đường lui cho mình, tránh để kết quả quá khó coi. Cảm ơn trạm trưởng đã nhắc nhở. Tôi biết rõ mình đang làm gì. Ra ngoài. Buổi chiều tôi luôn ở đây, không ai đến tìm tôi hết. Cậu cả, sao cậu lại ra ngoài? Kia là chú Dương phải không?
Không phải, là một người từng thuê tôi đến thanh toán. Lão Hắc, chú phải biết là chú Dương đã nhìn tôi không lớn. Dù ông ấy có cải trang đổi mặt, tôi vẫn có thể nhận ra. Có phải trong nhà đã xảy ra chuyện gì không? Không phải, ông ấy ghé thăm thôi. Chú Dương đến nhưng không gặp tôi đã đi. Chắc chắn trong nhà đã xảy ra chuyện. Lão Hắc, chú không được giấu tôi. Tiểu Đao, Tiểu Đao, cậu chủ, về nhà. Đang ở đây tốt lắm. Sao vậy? Có lẽ Tiểu Thâm gặp chuyện rồi. Hoàng Thâm chưa đi. Chắc chắn nó đi bắt Lăng Hàn rồi. Bây giờ tôi sẽ đi tìm cậu ấy. Không kịp nữa, anh cũng không tìm được nó đâu. Vả lại chắc chắn Quân Thống cũng đã hành động rồi. Chúng ta không thể đối đầu với họ. Đồng chí Dương, mời anh chỉ thị. Việc chúng ta cần làm bây giờ là làm cho mọi chuyện rối lên. Chỉ có như vậy Hoàng Thâm mới có thể rút lui an toàn. Ra tay trong tình cảnh này, chắc chắn anh sẽ bại lộ. Để tôi. Nếu nhất định phải hy sinh một người mới có thể bảo toàn mọi người, thì người này phải là tôi. Không, anh và Vân Hoàng Thâm sống có giá trị hơn tôi. Anh không thể làm họ thỏa mãn đâu. Đó là bí mật cử đặc sứ đến, là muốn làm lớn chuyện. Nếu không giao tôi ra, chúng sẽ không thôi đâu. Huống hồ, để tôi thu hút hỏa lực về sự chú ý của chúng, thì chúng ta làm việc mới dễ hơn. Đồng chí Tiểu Ngô, từ nay trở đi, anh sẽ thay tôi gánh vác sứ mệnh lãnh đạo và giúp đỡ công việc của Hoàng Thâm. Lôi Cung Ngô ra, lấy được tình báo, nhưng mà không còn thời gian để nhân nhị nữa. Anh phải tin là vì thắng lợi cuối cùng của chúng ta, mỗi giọt máu chúng ta đổ vào lúc này đều không vô nghĩa. Giờ chúng ta đến Trí Nhã Cư sắp xếp công việc về sau. Rõ. Trí Nhã Cư. Người phản bội có lẽ là do Liên Trương Hiển Thành cử đi đón đồng chí phía Bắc Giang Tô. Nhưng mà cậu ta không biết nhiều. Dù người Nhật kiểm soát được cậu ta thì cũng không tìm được số vàng ấy. Nhưng xảy ra chuyện này, chắc chắn phía Thượng Hải sẽ lo sợ. Chúng ta muốn cử người đến đó nữa sẽ khó lắm. Đây cũng là điều tôi lo lắng. Bây giờ về cơ bản, Quốc dân đảng đã phong tỏa chúng ta trên mọi mặt. Bác Lộ quân, Tân Tứ quân vẫn đang kiên trì kháng chiến sau phòng tuyến địch. Có rất nhiều chiến sĩ hy sinh vì không được chữa trị. Tôi nghe nói khi phẫu thuật còn không có thuốc tê, rất nhiều chiến sĩ chết vì đau đớn. Vậy nên tôi và Mộ Chi tốn bao công sức chuyển số tiền dự trữ ấy là muốn dùng nó để mua thuốc tây và thiết bị y tế. Có nó có thể cứu được bao nhiêu đồng chí của chúng ta. Vậy nên lão Đỗ, chúng ta phải chuyển số vàng ấy đi khi mà tất cả mọi người còn chưa kịp phản ứng. Chúng ta ư? Đúng. Anh lập tức rút khỏi đây, đến Thượng Hải hoàn thành sứ mệnh. Đồng chí Trương Hiển Thành chưa hoàn thành. Rõ. Có kế hoạch hành động cụ thể không? Sau khi đến Thượng Hải, anh hãy liên lạc với một người. Người này tên là Lưu Mậu Hoa. Thân phận công khai của anh ấy là phó tổng giám đốc của ngân hàng thương mại HSBC của anh. Anh ấy sẽ giúp anh ổn định ở Thượng Hải. Ám hiệu liên lạc của hai người là... Tôi nhớ rồi. Sau khi thu xếp ổn định, anh hãy lập tức đến khu tô giới Pháp đối diện rạp phim Quốc Thái. Có một cửa hàng xe hơi Hồng Long. Anh hãy tìm bà chủ cửa hàng xe hơi Hồng Long, Lý Tuệ Phân. Cô Lý Tuệ Phân này là người bạn trung thành của đảng ta. Cô ấy từng giúp đồng chí Ngũ Hào di dời. Sau khi tìm được cô ấy, anh hãy nói với cô ấy là bệnh của cậu em lớn đã đỡ chưa. Chú Năm trong nhà bảo tôi đến thăm cậu ấy. Cô ấy sẽ hiểu. Trong đảng có rất ít người biết ám hiệu này. Chưa đến lúc bất đắc dĩ, chúng ta sẽ không dùng đến quan hệ này. Bây giờ bên Thượng Hải căng thẳng như vậy,
Cô Lý này thật sự có năng lực giúp chúng ta chuyển vàng ra ngoài ư? Sau khi Thượng Hải thất thủ, rất nhiều quan lại và người giàu đã đến Hồng Kông. Xe họ mua ở Hồng Kông, được cửa hàng xe hơi Hồng Kông nhập khẩu từ Âu Mỹ về Thượng Hải, rồi chở đến chi nhánh của Hồng Long tại Hồng Kông bằng thuyền hàng của nước Anh. Tuyến vận chuyển này không còn là bí mật gì nữa. Người Nhật, các đại sứ quán, bao gồm chính phủ quốc dân, đều ngầm hiểu với nhau sẽ không điều tra, nên rất an toàn. Tôi hiểu rồi. Anh muốn giấu vàng vào xe hơi, rồi mượn tuyến vận chuyển ấy để chuyển đến Hồng Kông. Đúng. Bây giờ kẻ địch đã phong tỏa kín tuyến giao thông đến phía Bắc Giang Tô. Vậy nên chúng ta cứ chuyển vàng đến Hồng Kông, rồi giao cho văn phòng đại diện của Bác Lộ Quân ở Hồng Kông. Cách này hay đấy. Tôi đi thu dọn, làm nốt công việc còn lại. Không cần đâu, tôi sẽ hoàn thành công việc về sau. Tôi đã mua vé tàu cho anh. Tiểu Ngô sẽ đưa anh đến ga tàu. Còn anh thì sao? Sẽ không có nguy hiểm gì chứ? Anh yên tâm, tôi sẽ rút đi an toàn. Không còn sớm nữa, đi ngay đi. Đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Giữ gìn sức khỏe. Lên xe đi. Vừa nãy lão Đỗ bảo tôi là trước khi chúng ta đến, lão Hắc đã gọi một cuộc điện thoại cho nấy, nói Vân Hoàng Kỳ về rồi. Anh đưa lão Đỗ lên tàu an toàn, rồi đi tìm Vân Hoàng Kỳ đi. Được. Người của chúng ta chỉ tìm thấy xe của Vân Hoàng Thâm, không tìm thấy cậu ta. Trạm trưởng, có khi nào cậu ta không còn ở Trường Sa nữa không? Không đâu. Cậu ta một lòng muốn Lăng Hàn phải chết, cậu ta sẽ không rời Trường Sa. Lăng Hàn. Cục trưởng đã xác định cậu ta là người của Đảng Cộng sản, thì buộc phải là cậu ta. Kể từ bây giờ cậu ta là kẻ thù của đảng và nhà nước ta. Em không sao chứ? Có liên lụy đến em không? Em không sao hết. Anh thì sao? Anh có dự định gì? Em có thể giúp anh. Em đang điều tra Lăng Hàn rồi. Chỉ cần chứng minh anh ta có vấn đề, thì chuyện anh ta buộc tội anh đương nhiên sẽ không đáng tin nữa. Nhưng anh nóng vội quá rồi. Dù anh muốn ép Lăng Hàn lộ sơ hở, cũng không thể làm vụng về như vậy. Rất dễ bị người ta lợi dụng ngược lại. Khoan đã. Vụng về ư? Bị lợi dụng ngược lại là sao? Là anh gọi điện vào văn phòng của Lăng Hàn phải không? Nếu không phải tin vào năng lực phán đoán của anh, thì đến em cũng nghi ngờ anh cố ý hãm hại Lăng Hàn. Không phải anh gọi. Ai bảo em là anh gọi? Họ đã chụp lại toàn bộ quá trình anh gọi điện ở bốt điện thoại công cộng ở đường Đồng Hoa. Thời gian, địa điểm và các chi tiết khác đều trùng khớp. Vậy ảnh do ai chụp? Ngụy Tiểu Quân, tạm vụ ở trạm chúng ta, cũng là tay sai ngầm của Lăng Hàn. Anh ta phụng lệnh Lăng Hàn vẫn luôn âm thầm theo dõi anh. Cuộn phim được tìm thấy ở phòng bí mật trong nhà bạn gái Ngụy Tiểu Quân. Ngụy Tiểu Quân theo dõi anh, còn chụp lại quá trình anh gọi điện. Cô ta đang làm gì?
Xem ra động tác khó hiểu mà Mễ Lan làm là để khiến mình nghi ngờ, dụ mình đi vào bốt điện thoại công cộng kia. Như vậy mình mới bị chụp lại. Mễ Lan biết anh muốn làm gì. Sau khi Tào Nguyên gọi điện thoại cảnh báo, tất cả phản ứng của họ đều là để gán tội vô oan Lăng Hàn cho anh. Anh cứ tưởng anh đang bày trận, thật ra đã rơi vào bẫy của người ta từ lâu. Cuối cùng vẫn là Lăng Hàn cao tay hơn. Vậy nên Lăng Hàn bại lộ vốn là một màn kịch bọ ngựa bắt ve, chim sẻ rình mồi. Anh ta dùng bản thân làm mồi nhự để kéo anh theo. Đợi anh tung hết ác chủ bài vào tình thế khó khăn, anh ta lại dùng 2 tấm ảnh chụp lén để trở mình. Từng bước chặt chẽ, cao tay thật. Dạ Minh, em phát họa lại 2 tấm ảnh kia cho anh đi. Nhất là quan hệ vị trí càng chính xác càng tốt. Hai tấm ảnh này rất quan trọng. Lần này em thực sự đã giúp anh một việc lớn rồi. Việc còn lại anh sẽ tự lo liệu. Em không cần lo nữa. Anh phải đi thật đây. Em phải bảo vệ bản thân. Cẩn thận một chút. Anh sống sót quay về cho em nghe chưa? Em không muốn bị người ta bỏ lại nữa. Em yên tâm. Anh bảo đảm. Còn nữa, lúc chiều Vân Hoàng Thâm lại đến phòng vật chứng lấy vali của Trương Hiển Thành. Cậu ta lấy đồ của Trương Hiển Thành làm gì? Rốt cuộc Trương Hiển Thành là ai? Anh nghĩ thân phận cậu ta có vấn đề ư? Lẽ nào cậu ta cũng là người của Đảng Cộng sản? Rất có thể là vậy. Cậu ta hy sinh tính mạng chắn đạn cho Vân Hoàng Thâm. Điều này làm rõ vấn đề. Nhưng trạm trưởng, nếu là thật thì trạm chúng ta thành trò cười thật rồi. Trưởng phòng thanh tra bị nghi ngờ là gián điệp Nhật Bản. Tổ trưởng tổ hành động có tiền đồ rộng mở lại bị nghi là người Đảng Cộng sản. Ai đáng tin ai không đáng tin, có ma mới biết được. Tôi đồng ý với phó trạm trưởng. Có một chi tiết có thể chứng minh suy đoán của anh ấy chính xác. Hôm nay trước khi rời trạm, Vân Hoàng Thâm đã nhận điện thoại do người giúp việc Kinh Vũ nhà cậu ta gọi đến. Tôi nghĩ hôm nay trước khi đi, chắc Lăng Hoàng Thâm đã báo cáo với trạm trưởng rồi. Đây là bản ghi cuộc gọi, anh xem thử đi. Anh xem. Chuyện vặt như nhận được khi mang xét, đâu cần gọi cho Vân Hoàng Thâm. Nhất định là cô Kinh Vũ kia biết thân phận người Đảng Cộng sản của Vân Hoàng Thâm đã bại lộ, nên gọi điện cảnh báo cậu ta. Vân Hoàng Thâm. Trạm trưởng, sao cô ta biết Vân Hoàng Thâm bị lộ? Đưa cả Kinh Vũ và Khuy Mang Xét về cho tôi. Nhớ là tôi muốn người sống. Vâng. Có cần tiện thể lục soát nhà họ Vân luôn không?
Anh ngớ ngẩn à? Anh muốn cứ làm ầm lên, anh sợ người ta không biết à? Rõ. Các anh đi trước đi, tôi đi vệ sinh một lát. Vậy cô nhanh lên. Tổ trưởng, là tôi. Xảy ra chuyện gì vậy? Hình như cô giúp việc nhà tổ trưởng Vân có vấn đề. Trạm trưởng bảo chúng tôi đi bắt cô ấy về ngay. Nếu cô ấy bị chúng tôi bắt sống thì tổ trưởng Vân, cô đừng lo chuyện bao đồng. Làm tốt công việc của mình đi, đừng chuốc lấy phiền toái cho mình. Vân Hoàng Thâm không tin người chụp ảnh là Ngụy Tiểu Quân. Vì tuyến trên của Mễ Lan là cô Ngô, nên có lẽ cấp bậc bảo mật liên quan đến thân phận thật của cô ta sẽ rất cao. Lăng Hàn và Mễ Lan không thể nào để người bên lề như Ngụy Tiểu Quân tham gia vào hành động hôm ấy. Người chụp ảnh rất có thể chính là bản thân Mễ Lan. Thì ra cô trốn ở đây. Mễ Lan là mắt xích quan trọng nhất trong kế hoạch tiếp theo của Vân Hoàng Thâm. Nhưng sau khi gọi cuộc điện thoại ấy, cô ta lại biến mất. Hiển nhiên Mễ Lan có một phòng an toàn kín đáo. Phòng an toàn này ở đâu lại thành vấn đề nan giải đối với Vân Hoàng Thâm. Tuy từ lâu anh đã xác định Mễ Lan và cô Ngô luôn liên lạc qua chiếc điện thoại công cộng này, nhưng khi ấy anh không nghĩ đến chuyện phòng an toàn của Mễ Lan ở ngay gần bốt điện thoại này. Thành phần cư dân khu vực này phức tạp, nhiều người qua lại, đúng là nơi tốt để ẩn náu. Hơn nữa nó ở ngay đối diện bốt điện thoại công cộng, có thể giám sát tình hình cạnh bốt điện thoại bất cứ lúc nào. Hai tấm ảnh Lăng Hàn cung cấp đã đổ tội vô an cho Vân Hoàng Thâm, nhưng đồng thời cũng giúp Vân Hoàng Thâm xác định vị trí phòng an toàn của Mễ Lan. Quỷ triệt. Vân Hoàng Thâm rất chắc chắn rằng lúc này Mễ Lan gọi điện thoại là không tìm thấy Lăng Hàn, bởi vì cậu ta đang bận làm rõ tội danh đảng Cộng sản của mình. Sau khi Mễ Lan nhìn thấy bức tranh đó, chắc chắn sẽ đoán rằng Vân Hoàng Thâm đang giữ chứng cứ chính xác hơn. Vậy thì bằng mọi giá cô ấy phải liên lạc được với Lăng Hàn.
Xảy ra chuyện rồi. Tất cả mọi người tập hợp tại điểm A. Ngay lập tức. Đây chính là mục đích của Vân Hoàng Thâm. Cậu muốn tập hợp Côn Ngô và Hủy Diệt lại cùng nhau, thu gọn trong một lưới. Không đúng, sao cửa lại mở chứ? Lúc cậu cả và cậu hai không ở nhà, cửa phòng sách lúc nào cũng đóng mà. Bắt đầu. Báo cáo trưởng phòng, người đã chết rồi. Cô gái này chết không đơn giản đâu. Tôi phải thông báo cho trạm trưởng ngay. Mọi người ở đây giữ yên hiện trường. Nếu có kẻ nào đáng nghi thì bắt ngay. Rõ. Các người dắt quấy đi. Rõ. Sao lại là hai người? Hai người tới đây làm gì? Ai cho các người vào đây? Xin lỗi cậu cả Vân, chúng tôi không mời mà đến, đã làm phiền anh rồi. Trong phủ xảy ra chút chuyện, chúng tôi đang chấp hành công vụ, mong anh lượng thứ. Đều không mời mà đến. Xem ra chuyện này không nhỏ. Nhà tôi xảy ra chuyện gì thế? Kinh Vũ bị giết rồi. Cô nói cái gì? Kinh Vũ bị người ta giết rồi. Khốn kiếp. Kinh Vũ. Kinh Vũ. Kinh Vũ. Kinh Vũ. Cô nói linh tinh. Cô nói cô ấy bị giết. Vậy thi thể của cô ấy đâu? Thi thể đâu rồi? Đã bị người của chúng tôi đưa đi rồi. Là ai làm? Chúng tôi vẫn đang điều tra. Cậu cả Vân, mong anh yên tâm. Chúng tôi nhất định sẽ nhanh chóng tìm ra hung thủ, trả lại công bằng cho người đã mất. Các người tìm kiểu gì? Tìm kiểu gì hả? Ở nhà tôi, đợi tên hung thủ đó tự chui đầu vào lưới sao? Các người tưởng hung thủ cũng ngu ngốc như các người sao? Anh nói chuyện cẩn thận chút. Đã lúc này rồi, còn bày dáng vẻ cậu cả Vân cái gì? Tôi đánh cậu nhẹ quá hả? Bớt nói vài câu đi. Biến đi. Nói đi. Mà không cần. Nói cho tôi biết là lúc nào. Giờ là lúc nào rồi? Từ khi nào mà ở trong nhà tôi mà tôi vẫn phải nhìn sắc mặt của người khác? Nhà họ Vân tôi không có quy tắc đó.
Chúng tôi cũng đang nhận lệnh ở đây để bảo vệ hiện trường, là trách nhiệm công việc. Tôi không cần biết các cô muốn làm gì. Bây giờ quân thống không được, chỉ tay 5 ngón ở trong nhà họ Vân tôi. Ra ngoài, chúng tôi đang chấp hành công vụ. Ra ngoài. Có phải cậu vẫn muốn tôi xử cậu không? Muốn rút súng phải không? Rút đi. Chúng tôi có thể ra ngoài canh giữ, nhưng cậu Cả Vân, tôi phải nhắc nhở anh một câu. Một hiện trường hoàn chỉnh, không bị phá hoại, rất quan trọng trong việc giúp chúng tôi điều tra rõ chân tướng. Nếu anh cũng muốn sớm tìm ra hung thủ giết hại Kinh Vũ, mong anh đừng động vào đồ trong nhà, nhất là phòng sách. Đi thôi. Đi đi, đi đi. Để tôi xem ai còn dám bước vào. Lúc chúng tôi đến, cô bé Kinh Vũ vừa mới ngừng thở. Tôi đoán là do chúng ta tới nên mới dọa hung thủ chạy mất. Liệu có phải do người bảo Kinh Vũ gọi điện cho Vân Hoàng Thâm gây ra không? Hắn sợ chúng ta tra ra hắn nên giết người diệt khẩu. Khả năng này rất lớn. Rõ. Alo. Alo. Tôi là Vân Hoàng Kỳ. Tôi muốn tìm trạm trưởng Kha của các người. Vân Hoàng Kỳ à? Cậu tìm trạm trưởng à? Trạm trưởng đang họp. Cậu có chuyện gì thì cứ nói với tôi đi. Vậy phiền anh đứng bên cạnh trạm trưởng, khỏi mất công lát phải lặp lại lời chúng tôi nói. Cậu có chuyện gì? Rốt cuộc Vân Hoàng Thâm đã mắc lỗi gì? Chuyện này liên quan tới cơ mật, không tiện tiết lộ. Nhưng cậu yên tâm, trạm trưởng sẽ không vu oan cho Văn Hoàng Thâm đâu. Anh ta không vu oan. Vậy là do người khác vu oan rồi. Là Lăng Hàn à? Chuyện này cậu không nên hỏi kỹ. Rốt cuộc cậu ta đã bị đặt tội danh gì cho Hoàng Thâm? Văn Hoàng Kỳ, sở dĩ hiện giờ tôi đứng đây nghe cậu nói nhảm hoàn toàn là vì nể mặt bà Vân và bố cậu. Cậu đừng được nước lấn tới. Bố tôi bị người Nhật hại chết. Chúng tôi có thù với người Nhật. Lăng Hàn sẽ không ngốc đến nỗi dí tội hắn giang lên đầu Hoàng Thâm. Liệu sẽ là tội gì được? Là đảng Cộng sản à? Tôi đã nói đến vậy rồi. Cậu tự lo lấy đi. Tiểu Đao, cậu Cả. Cậu Cả, tại sao phải làm vậy? Hiện giờ chuyện này càng nhiều người biết thì áp lực lên quân thống càng lớn. Còn chúng ta tranh thủ cơ hội lật ngược tình thế. Tôi hiểu. Tôi đi sắp xếp ngay.